Thế thì người bên ngoài lại sự tham gia đơn giản tiếp tục thông qua sự nhận diện quán xui giá đời đạo thuộc sẽ chân cho gọi là quán xui quán ngựa quán nào tùy chân đạo được hoàn thành rồi đời đạo chúng ta chân ngựa tùy chân là đạo là chúng ta phải dần nữa nếu mà đi xuôi như thế nào ngựa vẫn vậy để là đi lên đi xuống đi lên đi, đi lên giờ tôi đánh giá về đi lên đi xuống hoặc là và hướng dẫn chi tiết từng phần đã nhắc về tầm quan đi chung không còn phải tham quan đi chung đầu mặt tai thân chân giờ đây là giống như vậy cái này trước nhất đi nhà bây giờ thì thấy mình phải biết như thế nào là thọ như vậy thì chia tiếp như vậy là cũng phải thọ giống như là cũng phải thọ đó là từ quan từ quan và đi chung tờ quan có hai tay thân chân tay chân hai chân vậy đó bây giờ đi từ quan đi chung gọi là chân hai chân vậy là đó gọi là tờ quan đi chung đi song song hai hai chân đi từ người về đi xuống làm việc cho mời đầu học chân đó là thành giới của thân của chúng ta cái chân chân bắt đầu học chân bây giờ chúng ta bắt làm việc từ đầu học chân đi tới như lý các sự quyết tâm có trí tuệ để nói việc là điều ta như lý đây là quy diệu thiên nhiên tánh họ đời quần hai trong thân này đều phải họ về đi năm đầu học chân đời đi năm đầu học chân luôn luôn chắc định quyền mời đầu học chân
mời học chân, mời học chân, mời học chân. Hai cặp chân, hai cặp chân. Lời rất nhẹ nhàng, rất bình thường. Hai mô phỏng chân, hai mô phỏng chân. Hai cỏ chân, hai cỏ chân, hai cỏ chân, hai cặp gõ, hai đồ vô đồ. Đây là cảm giác, đây là thở, thở vô thường, thở vô thường. Mong mặt cả, mong thắp lên, mong tránh khỏi trong tâm lập xuyên thấu và sao trên thành lập xuyên qua hai